Với không hai, người bệnh không còn là người bệnh. Chào bạn, hôm nay tôi muốn mời bạn cùng dừng lại ở một trải nghiệm rất đặc biệt nhưng cũng rất gần gũi với tất cả chúng ta, bệnh tật và cái nhìn không hai. Nghe qua, có vẻ hai điều này khó đi chung với nhau. Bệnh thì gắn với đau, với khổ, với sợ hãi. Còn không hai thì dường như thuộc về thiền, về tỉnh thức và về một điều gì đó rất xa. Nhưng nếu đi đủ sâu, bạn sẽ thấy chính trong bệnh tật, không hai lại trở nên rất thật. Và khi không hai hiện diện, cách ta sống với bệnh thay đổi hoàn toàn, không phải bằng lý thuyết mà bằng trải nghiệm trực tiếp. Khi bệnh xuất hiện, khi cơ thể đau, khi mệt mỏi kéo dài, hay khi nghe một tin không mong muốn về sức khỏe, phản ứng đầu tiên của chúng ta thường rất giống nhau. Một người bị bệnh lập tức được tạo ra: tôi đau, tôi mệt, tôi đang bệnh, tôi lo lắng. Ngay khoảnh khắc đó, nhị nguyên xuất hiện, có tôi ở một bên và có cơ thể, cảm giác, bệnh tật ở bên kia. Tôi quan sát cơ thể mình, tôi phán xét cơn đau, tôi lo sợ cho tương lai, tôi tìm cách kiểm soát, loại trừ hoặc chạy trốn khỏi bệnh. Điều này hoàn toàn bình thường và trong rất nhiều trường hợp là cần thiết. Nhị nguyên giúp ta chăm sóc bản thân, tìm thầy thuốc, tuân thủ điều trị, bảo vệ sự sống. Bạn đau răng, bạn nghĩ tôi bị đau và bạn tìm cách giảm đau. Bạn mệt mỏi sau cúm, bạn nghĩ tôi đang bệnh và nghỉ ngơi, uống thuốc. Nhị nguyên là công cụ sinh tồn, nhưng đồng thời nó cũng tạo ra một căng thẳng rất tinh tế. Lúc nào cũng có một cái tôi đứng ngoài, đang phải chịu đựng. Khi thiền và nhận biết xuất hiện. Khi bạn thực hành thiền, hay đơn giản là quay về với nhận biết, một thay đổi quan trọng bắt đầu xảy ra. Bạn không còn vội vàng gọi tên trải nghiệm. Bạn không cố phân tích, cũng không tìm cách đẩy nó đi. Bạn chỉ nhận biết trực tiếp. Cơn đau vẫn có đó, nhưng bạn không còn lập tức nói tôi đau. Sự mệt mỏi vẫn hiện diện, nhưng không cần gắn nhãn tôi đang bệnh. Cảm giác lo lắng xuất hiện, nhưng không ai vội vàng đứng ra sở hữu nó. Chỉ còn cảm giác đang diễn ra, chỉ còn trải nghiệm trọn vẹn và trực tiếp. Đây là bước rất đầu tiên của không hai trong bối cảnh bệnh tật. Trải nghiệm không biến mất, nhưng cái người bệnh như một thực thể tách rời, bắt đầu mở đi. Không hai, trải nghiệm bệnh tật trực tiếp. Khi không hai thực sự xuất hiện, một điều rất tinh tế nhưng sâu sắc xảy ra. Cơn đau vẫn ở đó, nhưng không còn ai đứng ra gánh chịu. Sợ hãi, lo lắng vẫn hiện ra, nhưng không còn câu chuyện tôi là người đang bệnh. Trải nghiệm không còn bị chia cắt thành người chịu đựng và thứ đang được chịu đựng. Một người đau đầu dữ dội, nhưng chỉ lắng nghe từng cảm giác trong cơ thể. Đau hiện ra, rồi biến đổi, rồi hiện ra, mà không có tôi đau. Một người mệt mỏi sau trị liệu, cảm nhận sự kiệt sức, nhưng không thêm vào đó ý niệm tôi đang khổ. Một người nghe kết quả xét nghiệm, lo lắng khởi lên, nhưng không bị cuốn vào câu chuyện tôi sợ. Điều này không làm bệnh biến mất, nhưng nó làm biến mất sự cô đơn trong bệnh. Khi người trị liệu áp dụng không hai không chỉ dành cho người bệnh, người trị liệu, bác sĩ, người làm massage hay chăm sóc cơ thể cũng thay đổi rất sâu khi nhìn bệnh tật bằng con mắt không hai. Khi không bị cuốn vào phản xạ, phải cứu, phải làm cho hết bệnh ngay, người trị liệu trở nên vững hơn, chính xác hơn và nhân bản hơn. Họ quan sát nhiều hơn là ép buộc, họ dẫn dắt thay vì áp đặt, họ tôn trọng tiến trình của cơ thể thay vì chống lại nó. Một bác sĩ chữa trị trong tỉnh thức vẫn làm đúng chuyên môn, nhưng không đồng hóa bệnh nhân với nỗi đau, không để cảm xúc cá nhân làm nhiễu quyết định. Một người làm trị liệu cơ thể cảm nhận vùng đau mỏi, nhưng không cố đánh bại cơn đau mà tạo điều kiện để cơ thể tự điều chỉnh. Đó chính là sức mạnh rất thầm lặng của không hai trong chữa lành.
Không hay không phải vô cảm. Một hiểu lầm khá phổ biến là không hay đồng nghĩa với vô cảm, thờ ơ hay lạnh lùng với bệnh tật. Thực ra hoàn toàn ngược lại. Không hay không rút lui khỏi cảm xúc, không hay đi thẳng vào cảm xúc, nhưng không dựng lên một cái tôi để sở hữu chúng. Nhờ đó, người bệnh bớt sợ hãi, bớt cô độc. Người trị liệu bớt can thiệp thô bạo, bớt kiểm soát quá mức, và quá trình chữa lành trở về đúng vị trí của nó, tự nhiên, trọn vẹn, rất con người. Một số ví dụ đời thường. Bạn đau mỏi cơ thể, bạn chỉ cảm nhận vùng đau trong thân thể, không thêm câu tôi đau. Căng thẳng tâm lý tự nhiên giảm xuống. Bạn sốt nhẹ, mệt mỏi, bạn theo dõi hơi thở, cảm giác nóng lạnh, rung động trong cơ thể. Trải nghiệm vẫn có, nhưng không còn người bệnh đứng ngoài than thở. Bạn nghe kết quả xét nghiệm, lo lắng xuất hiện, tim đập nhanh, hơi thở đổi khác, nhưng không có câu chuyện tôi sợ kéo bạn đi xa. Những khoảnh khắc nhỏ như vậy, lặp đi lặp lại, chính là thực hành không hay trong đời sống thật, ngay giữa bệnh tật. Kết. Tóm lại, bệnh vẫn tồn tại, đau vẫn có, lo lắng vẫn hiện ra. Nhưng khi không hay xuất hiện, không còn ai đứng ra gánh chịu, trải nghiệm trở nên trọn vẹn, trực tiếp và không còn bị chia cắt. Không hay trong bối cảnh bệnh không phải là triết lý để tin, mà là một cách sống rất thật, giúp cả người bệnh lẫn người trị liệu trở về với bản chất của chữa lành, quan sát, chấp nhận và hòa hợp. Hãy để những khoảnh khắc ấy xảy ra, và rồi bạn sẽ nhận ra bệnh tật không còn chỉ là kẻ thù, mà còn là một cánh cửa giúp ta thấy sâu hơn bản chất của chính mình. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.